れは日本政府からの緊急警報です。政府は日本全土に緊急事態宣言を発令しました。また一つのボーカロイドが東京から大阪へ投げ込まれた。大阪と東京を中心とするすべての府県は、緊急の場合を除き、屋内に泊まるよう勧告されている。日本の警察はこれらのボーカロイドを捜索する予定です。警察が彼らを捜索するのを助けるために、屋内に泊まることがあなたの最善の利益になります。We have breaking news from Japan. Osaka and Tokyo prefectures have been told to stay inside. We have a really good feeling that Megpoid Gumi will be moving to the Philippines, as she is not trying to end up like the other Vocaloids. Her actor comes from the Philippines, which does make sense why she is moving here. This is ABS-CBN, serving the Manila and Philippines area. This is an emergency announcement for Singapore. A Vocaloid, Miku, has been thrown to Singapore and has hit the Marina Bay Sands. It has not fallen over, but there is minor damage to it. Anybody near this tower needs to get out of the area because there may be debris falling. The government of Singapore will respond shortly. Please stay safe. Đây là thông báo khẩn cấp từ chính phủ Việt Nam. Nhiều người đã báo cáo việc Vocaloid bay qua Hà Nội. Nhưng người ta cũng đã nhìn thấy một người da đỏ, điều đó đã được báo cáo trên mặt đất, gần Hà Nội. Chính phủ khuyên nên ở trong nhà cho đến khi dịch bệnh kết thúc. Hãy lắng nghe thông báo này, vì nếu làm như vậy bạn sẽ không biết chuyện gì đang xảy ra. Hãy ở bên trong khi chính phủ phát hiện ra chuyện gì đang xảy ra. Ito ay emergency announcement mula sa gobyerno ng Pilipinas. Ito ay hindi isang drill. Nakita ng mga tao ang Megpoid Gumi sa Maynila. Ito ay maaaring dahil sa isang bagay na naghagis sa kanya. Ang gobyerno ng Pilipinas ay naglabas ng state of emergency para sa Maynila at Central Philippines. Ang lugar na iyon ay kailangang manatili sa loob mula 8 p.m. hanggang 7 a.m.